Mình đang ngồi ghép sim cho cái cây 14 Plus anh em này. Đây, chọc cái khay sim ra, anh em nhìn vào trong này thì nó sẽ không có màu sơn, bởi vì nó là cái mũi khoan nó khoan vào đây, nên là nó sẽ là màu thép, màu sắt gì đó, không phải là màu sơn. Thì cái cây máy này, cây máy lóc 14 Plus phiên bản lóc. Đó, mình đang ngồi ghép sim nhá. Nhưng mà cái sim ghép này bây giờ vứt. Đó, bởi vì ấy, mình vào cho anh em xem này, đang ngồi ghép sim mãi không lên sóng thì ra là cái cây này, máy lóc này nó đã được lên quốc tế này, anh em thấy không? Nếu mà máy lóc của anh em ấy mà nó ghi là không giới hạn sim ấy thì chúc mừng anh em là được lên quốc tế nhá. Mấy cái dòng máy như quốc tế này bây giờ mình chỉ gắn một cái sim vào thôi là nó lên sóng rồi, không cần phải gắn sim ghép nữa. Cái sim ghép thì anh em bỏ đi cho mình nhá. Đây, ví dụ mình lấy một cái sim cho anh em này. Đây, một chiếc sim này không biết còn hoạt động không, gắn vào thử xem nhá. Nếu nó văng ra thì là iPhone lock, còn nó không văng ra thì là iPhone quốc tế anh em nhá. Đó, hiện tại là nó không có văng, nó không có dịch vụ bởi vì mình nhặt cái sim này nó không có sóng. Ok.